xe đấy. Em không nổ được. Khó đấy nhỉ. Không nổ được. Đi xong nó tự chết à? Vâng, đi dọc đường nó tự chết đấy. Thế này cứ để đây đi để chị xem cho. Cái này chưa sửa được luôn không? Chiều em đấy, chiều em lấy. Nào sửa xong thì gọi. Cái này chị phải tháo ra xem đấy. Cố gắng chiều em đấy.